نظم مجتمع ولاية روينغ مؤخرا بمدينة جوبا صلوات الشكر بمناسبة تعيين الأستاذ أنجلو شول نائبا لمدير شركة جيبوك للبترول. وقد حضر المناسبة عدد كبير من أبناء الولاية وسط ألوان وأحازيج من الفرح والتي غمرت المحتفلين بهذه المناسبة. هذا وقد تحدث في المناسبة العديد من المواطنين. طبعا في مكان بتاعك ربنا يبارك الكلمة ده. آمين. خلينا نصلي. مقدس بارك الكلمة ده وخلي الحاجة عملوا أكون علينا مع أسرة بتوع كلمة بتاعت إنه يعلم الآخرين عشان لو زول طبعا ربنا عملوا حاجة يرجع شكر لربنا. ما نكون زي يهود التسعة المرجع نكون زي السامري رجع ذكر الكلام الآمن ربنا له بارك الكلمة ده باسم ربنا يسوع المسيح. آمين. جنوزان روين إلوي تعالى باتعلم كويس أجل أجل تهنا بقى هذا كتير باتعلم كويس طبعا هو كويس طبعا كويس يدي فهذا كويس بجينا في المعنى هذا كتير بتري مثل مون تري كيم لا تيجا لا نادر كتير لو يلا من بيمل إذا ما في كون بيمل كم نجات سيابه إذا ما في كون أنا اللي كويس يلا كيل مينا كيل أنا كيل بقى كذي أول بعدين أول mungkin jual nyong mana dapat orang bertu, ukir awan kau ke, una pirmit ketika ni kini eloi, ke dong nak adik, lana wan rau bertu, kita woi sahaja lele pai per, sini cik ke, udah dapat tahun ini cuma jaga kau ke, kalau ayah cik kuah, udah kayak bio, waktu ni apa ke jalan, kerana kita marah, kan dia ke lo kerana tuh cik tu orang ini eloi, ini tu, lana kita lepas, kerana kita maloi sah. Đang đi chim bài cho ý cả mà đó ý quay cái chuyện gì cái nào đó là khu vực nhà mình thôi và người nào đó là khu vực chuyện và ô em cốt lôi ý nó đã lôi ý nào lôi để làm cái đâu đó để nó làm này lui qua đã lôi nâng qua đã lôi cái bên chỉ là anh có nó chơi cái hòa mía bây giờ lôi thấy nó ở đây là đi cả cái bạn cái đó anh cái chỗ mà cái nó đi ra nó nhóm có nó được anh chỉ làm vậy con đặt cái này bắt đầu quên nhóm con đường thì bắt đầu quay là mang cái chỗ đông vậy rồi thì ý nhan nhỏ là mồi đủ không thể luôn thì không thể cái đấy nó chứ luôn nên đi cá vậy cái nào thì luôn bây giờ mà cứ cho cái ba đi một cái cá thì nhóm là cái phải nó bây giờ rồi nếu như nó bắt cái nhà miêu cho mẹ này rồi không cái gì từ lúc qua cũng nhóm qua đến cái thích bốc chứ nó đều vậy mà anh có coi đến chấm cái chương trình rồi ý là đóng địa cả lông cái đóng ý chính nó bài một kia nó bảo luôn à đóng có cho cái gần này cái gì bây giờ là vậy chứ nói đây cái gì không bây giờ là đâu có tin cái gì mà bây giờ cái gì còn chỗ là không giờ là cam xin nó mà đi không bây giờ xin nào vậy rồi bây giờ cái gì nào không bây giờ mà là cái gì rồi có cái gì rồi chứ không phải ai xem bộ lối cái nó có lúc thay đi là lấy đi lên thì các bạn đấy cái món mình làm xong có là dốc ra rồi và مناسبة ده بتاع النهار ده لتعيين بتاع كومرد مساس Angelo Cholo Dongwe, ke manase ke da pai, ranu ilo dong na Malaysia kene da akuna MD bita Nile Pet aluai no, comrade Dr. Cholo Dem, anu pun rawat kalam hajat kedim, pemtas syukur bita petrol fi ulai weh dan kedim, kaya fi ruin state in specific, but Arab kalama in a different forums. Jamni, we below a jacket, and then the young man in the mar, if you come not know from Lugadenga, public opinion, Bugulunu, the keep on you, the Mahal Zeda, in the Kalam, Captain Gabla Tarata Sana, Honorable Ranichol Jokarang Lu Monsalutana. Achela bài, cuối rồi chơi chỉ là lối, mình sẽ giáo sword with iron will do without some part of the body, deformity in English. Yeah, and cái gì, có thể có liều, như có cái liều cái nhím, có cái gì, cái khói chát có này nhím cho là chết ta cái này, còn này giặt quay á, cái bí cả cái bên cuối này thì giờ mình nhớ nó bài pa rồi
ruwen ngi ja wala kun te ya ko kene da ken ka ko wi ko ko bay ko community ayo ko dial wi ñu yin ke ran tong ko ci pin ko paru pin de la sẽ cái kre thao pin ni ka ke da na nong lon ne cherkat ke sin ne ko loi bai tu pi Canada ko bu ko noi ko lon ne no ka yin ko ne tiop a ka yin ko operation a ka yin ko ko ta bai cái lon bu ko noi ko ne ya ne betan anong ta yin ot ben loi ko kri ben ya yin ki yen ka شركة ده شركة بترول ده هسا حاليا بقى فيه سياسة كتير أيوة سياسة زمان قبل عام 2015 كان في بولا دم في إنه يمكن أن نيجي جول شركة بترول ده هنا ألفا دي أتوي كان نيجي لكن وان كين نيجي نو إنتي كم نيجي كين كولسين أكيد كاي كومون يلا أكيد نيجي ده كجام ثين ده كنا كاين باي aran ke la ko nyun ke jap ko ka ka den thok yen ni de ki tam thin den nya kai loi group den go bai bi en ka kana bana ma we ke ne lan den pe ko ro ni bi we ko jal ba ya le tran musulien tan community tan ne community no pa nyen men alu ka do bien ko en ka la ken ko ro ni bi ale bi re fi mo ki jele yen ka ton bu yin be en no bi nyen ko community atau lana dara em yo ko lo tin tu kan ka ngi ke ka pet atau tin wi ba thon ni tan anam ka tirun de ki kai ko pe ga la loi pin tu ko pru ka ka bai ko ka ga loi lon tin na da so yi ko ye tal ko ye kwe a ke lon yi kai ko pe ke ne lon ni mi ko bai ke ne ke le bran jot bai ne pa ro tin cô lấy lối đèn cái này là nó pin, rằng có giả tát, cái mình có bay cái lối này lối đó là giả quan nó truy nó nằm cái mà bị có giả tát phải lùi cho cái truy. Cho bác đừng chỉ nắm lối cho lên đất, cái được bún phá điện truy mà cái nó nói là nghe pin của, cho cái mày của lối nằm bay nằm cái này chỉ biết hiện cái gà cho được, hiện cả, phải có được khuyên rồi đấy, cái mình có bay có thể là qua cái đàn là bay để đàn bay, số các thứ cả nhìn coi gì cái đây là luôn nâng bay đến cái thôn nín anh ông phát triển cái đam mới thành contract triển cái đam mới thành anh để là nó rồi cái tiêu cái cái mà này càng nằm lên để bắt đầu cái nhún phải lên đến cái ra cái bè gốc tổ kiến nó cái tổ kiến của bé cái quay càng nhiều vậy đấy trên đấy trong này anh để bắt đầu cái là cái vấn đề alpha ru anh ấy cái này nào cái mà hem cái này nó contract nó cái gì phải của là cái gì cái của mà cái bên đó của luôn là cái ran man thì là nên là lebih đã buat đấy atau ada cái này cho là CD community development với cái gì coi chứ thế với coi chuông này cái là nông ran mua đến mua cái one mà coi theo của cái tree là cái ran cái tao xin gặp được sen tên cái ran cho bên ngõ coi chỉ bên phun rồi thì bên tên này hãy bay qua ran này bay qua ran cho mình chẳng coi cái mình từ ba luôn cái gì bên phun luôn bên ngõ đấy thì luôn caro tiền cả còn biên anh chẳng nói là bảo vệ còn nói là gì nên bên mình kiên tháo thế nữa áp dụng cái lô cái trong cái community để đã mặt cho cũng nhiều gì nữa trong cũng biên đặt người nó tại bên cái là lôi đang cái là lôi chứ cái là nắm luôn để cái là bài tiền cả qua chơi luôn rồi đến chỗ cái này để đến bài cái cho là coi cho là nhiều duyên cái chẳng những cái con tiếng nó để mình mệt cái cản lôi còn là cái cực lôi cái cản tiếng cái này chơi luôn cái đây hùng cái rồi cái chân đi chôn lôi phải nó ăn mát mình đang nó quay đầu như thế này còn là liều ở bang một cái cái lôi được CD cái này đó cái quay niệm ra cái là pin của nó quay nhột của lôi là cái này chơi lôi là của lôi là cái là mát của quay cái bài quay thâu nhột cái đèn chiếu màn quay thâu nhong cái này quay thâu ở tôi quay thâu mà lá của cái làm mát ok lòng tôi nhột pin trên cao workshop ba là lôi được thủy có impact nhột cái lôi quay cái bia là lôi được thủy cái nào tôi nên cái này
ata mi kon wit bi la ko ne jamat ta to boy bi ta community development ne ale bi ka do jamat ra to ko ne thiu ko wit bi la pen barra ko tin wo len ga pen ale be ka na mo wo ki ra to ko ne thiu ko wit bi la pen barra ko tin gi len pen ale be ka na mo wo ki yen ka be wo ka le bi mo sir bi ta mo bi ka loy bai ni da wang ki yi pa na tin de yi wal re no ta chi ka yi wa jara si malaria yi no yi ora botania ku ka pyu di ke ta wo ke ene lo ni ka kana ken ka awe ku ka community development bulu we to ka community ja ki ba mun ti ka ta abu da kun da lu ku sha bi da ne wo ke dan wo ke ki ka bai ka je den ki ben bai mezani ka sana da tala وما مش عمل أي حاجة بجروجة إنه جروجة بيشيلوا برجعوا في account that's the policy بجاتي لو يجي وبيع دون إنساي ينكا رول كني أن جلوا بي أن كاي بولا كاوي ده جاكي كاي كبارو كاي كروين ada baloi nu ka tiai nu wege rune ishar kai ada mahla da ta di chuga mo yo ta ka yo te tinji dong mana te tin ta nyal ko bon ngor yo bro ayen wan ma den ka ben anjulo nyong ke na brace cd ke randa security manager ke randa na kum la kine men ba ye ko no community ke jol field based manager ai lo ko we ku ja ba ko pe e ngadang ba ko wi ke ping ba ro jo ping ka ji ke kwa nyu ke lu ko to ken ji dong ajan bác bài lối để bài năng bài đông ấy thân nè nào cái kia lối lắm nhà các bạn lối đây phải cái gì cái quan phải cái chiếc lối rồi cái phải bán bao cái này ở đâu ở quê thì là rốt bà lối thì là lối tiền luôn ngay cả là lông bốc cái này luôn cái cuộc cái tập tu cái tôi nhắc cái này trên đó rồi mắt tôi chỉnh lối cái bác bài lối anh ấy cũng là toàn với các ông có những cái quan sát cái gì cái cho phim muốn nói nó bị qua để bên chúng ta kỹ bên này Kaya nang rasana lepas itu hukum wilayah. Wan mat, wilayah dan tiga ini kena muktuai. Kaya mahafaz. Ada grip senetentin, walau betul. Ay, ye wan mat jual. Ada kau orang bunuh kuliah. Oke jual pay je, pajan nak kuliah bupin. Pacin kul tu ngapain babi minum anjiran. Kau itu berjuang tu jadi loi pandai mungkin nak ngapain nak macam mana loi kena. Kaya kay nakuliyon ko ka pe ke pwede bien lo nu ne nam kan ngo ay ho ko ke pe kon ko ka kay rom ke un furu kun pe yo ka gabe na fo ka le nya ba ku ka pa ye ka pe ko ngi to pe to ko ra ne lo re ni ngara ne ka ba ye na ke ne ya kwan na aki to ka ka ma de ba ya ko de ti me che ji ka ne yen ka tuoiที่ร้านนึงเมื่อเราปิดชิ้นกันเนี่ยก็ก่อต่องเนี่ยก็ก่อจำเนี่ยก็ก่อกันงอจักกระตุ้นเพื่อนมันยิ่งเนี่ยร้านว่าเพื่อนเหมือนมิจฉาเกี่ยกันเลยเลยกันเด็กเขาแต่เล่นเห็นครับร้านไอ้โจเว้นไว้บุกบุกเลี้ยงมาชิ้นอะไรประมาณเห็นครับไอ้เย็นน่ะบุกคอยเพื่อนบุกจักรเลยأدلو قيادة بتاع البترول في إنه يكون فايس بريزيدنت شركة جيبوب مبروك عليك وانت وقد استعرض كل من السيد بنجامين موجوك وموجوك داو تاريخ بدايات عمل الشركة في جنوب السودان معربين عن سعادتهم بهذه المناسبة خاصة بالنسبة لأبناء الولاية. لكن ده شغل بتاع الدولة الزول المسؤول عن هذا القطاع ما بكون عين عبثا ساكت. ما في كوادر كثير في الجنوب أو في ولاية وحدة سابق أو في ولاية روين. لو في زول ده يمشي يقول شوية حبل بتاع السياسة فوق في تعيينه ده على كيف. But I know Sean as an intellectual وخريج في مجال الفقراء هو ممكن يمشي الوظيفة ده والشغل ده بابتداء ناهيك عن عمره
ولا لون سياسي أو قبيلته أو section بتاعته. So let us take it that way. اللي ناخده بالطريقة الوحيدة. ياخد شهر، ياخد شهرين، ياخد سنة، ياخد أي زمن. ده زمن ربنا قسم له إنه يوجد المؤسسة ده. ده واحد. اثنين، كان قال لي أنا بكون كلمة واحد لكن ما هيكون واحد. ده ما صحيح. المؤسسة ده وقفتها الحرب 2013. ما الناس يسألوا إنه الشركة ده اللي كان بنتج 330,000 برميل في يوم بتاع كرود أويل لجنوب السودان، ليه وقف؟ ليه وقف؟ وده منزاته وقف. ما الناس يسأل نفسه. الشركة ده قبل ما CPA لقينا الشركة دي شغال. حكومة الجنوب جلقا، لكن الشيطان جا دخل قال لي الجنوب ده يستفيد بالمورد ده. مش وقفوا بسبب شنو؟ وقفوا بسبب كرسي في جوبا، مو كرسي في بنتيو أو في محل البترول، بسبب كرسي في جوبا. يا أخي طيب ما أنت فتش الكرسي ده في جوبا وكلا بترول شغال عشان أنت ذاتك تستخدم القروش ده في الكرسي أنت شلته في جوبا. نيابة عن أسرة بتاعت جيبو رسلنا من البداية تهانياتنا للأستاذ أنجلو تشول دونغوي. أنجلو تشول دونغوي is not. أسول مدوك نائبة المدير الإداري لشركة جيبوك هنأت المحتفى به بهذه المناسبة مستعرضة الإنجازات والجهود الذي قام بها الأستاذ أنجلو شول، حيث أشارت إلى أن بعد تعيين نائب المدير الجديد ستبذل الشركة جهودها من أجل محاربة التلوث البيئي في مناطق إنتاج البترول باعتبارها إحدى أولويات الشركة في هذه المرحلة. Anjelo Joel was one of the people who sacrificed his life to lead the team to the field, and this is the fact we have to mention wherever we are. Anjelo Nazol الوحيد اللي كان يمشي عشان ينقص شنو؟ ينقص المنشآت البترولية. مشى في أصعب الأوقات عشان يمشي ينظف المنشآت. So Anjelo Joel, all of us in JIPOC, I think JIPOC is here. JIPOC, can you stand up? JIPOC staff, can you stand up? The behalf of JIPOC will give a full support to Anjelo. And then هنتأكد إنه الانفايرمنت ده مشكلة مشاكل بتاعت الانفايرمنت ده will be addressed. مشاكل الانفايرمنت will be addressed and will be the priority بيكون واحد من الأولويات بتاعتنا. أنا ما أقدر أتكلم كثير، بس شوف لأسرة بتاعتنا وده علينا يعود الحاجة البسيط الجينا نحن الناس القاعدين في الخيمة ده كتاب القراية القرابة قبل ناس الكنيسة ده عشان كده جينا عشان نقول شنو نقول إنه نشكر الرب وأنجلو جامبيو أسرة نير جامبيو فأنا مبسوطين يا أنجلو أي حاجة بتقدموا لربنا في ناس باينهم يقول والله كوميونتي كليم سيابا كده ويكتبوا من هناك بنفسه لا حاجة بالكتاب المقدس لأننا أمهات الكنيسة والحاجة بيعملوا كده بدون لأن ربنا يجابوا ربنا يجابوا وانت رجعت الشكر لربنا لو ما كنت عرفت إنه أنت أنجلو إنه ربنا اختارك ما كان ناديت الكنيسة وبيتك هيكون فيه بركة دائم
Chamber is there to make sure that the environment is protected, to ensure that the community is protected. And thank you very much. تهنئة لأخوي وولدي في تدريس لمنصب الجديد اللي ترقى له. فأنا بقول أستاذ أنجلو ألف مبروك لنا كلنا في شخصك. نائب وزير الطرق السابق سايمون موجوك هنأ المحتفى به وأشار إلى أن هذه تعتبر بداية جديدة من أجل وحدة أبناء ولاية الوحدة، معربا عن ثقته في المدير الجديد للشركة، وناشد المواطنين بالوقوف ورائه من خلال تقديم الأفكار والآراء لإحراز أفضل النتائج، ودعا العاملين بالشركة لبذل المزيد من الجهود من أجل زيادة إنتاج الشركة فضلا عن العمل بالمؤسسية. مناسبة ده وده واجب كأسرة إنه يعملوا، وأنا بشكركم على خطوة ده شيرة نير وكاونتي ديترويت. نمرة 3 ده كلام لجيبو وللعاملين في جيبو. أفتكر كلنا شاهدين البترول بدأ استثمار فوقه، كنا بنشوف ناس بيجوا مناطق تانية لغاية ما جاء الحرب وجنوب السودان خش فوقه. فأنا نقول إنه وجودكم هيكون بداية جديدة لوحدة بتاع ولاية الوحدة سابقا وعلى النيل الكبرى وجنوب السودان، وده من خلال شخصياتكم وأعمالكم انتم كإخوة وكأسرة وانتم أثبتوها الليلة. وأنا بقول الكلام ده لأننا عارفين أحداث أنا ما نمشي لجروها، لكن لا بد احنا ناس تاريخ نجيب القديم عشان نذكر الناس بالحاضر والمستقبل. إنه الجيل الجديد المشي بيجيبه هيكون جيل يوحد البلد. وأنا واثق بوجود الأخ وليد أستاذ أنجلو في جامعة على النيل وجاب مشوار طويل في جيبو، وهو متخصص في كيمياء. كل الكلام اللي قلت التلوث ومسائل كثيرة هو عنده مراية قاعد يشوفه به، ما مراية بتاعت ديبيتي بريزيدنت، عنده مراية بتاع المهنة. فأنا داير كلنا نساعده بأفكار وبكلام الكويس اللي بيشجعه على أساس إنه يقدر يعمل تحول بتاع جيبو لمؤسسة، لأنه جيبو ما بجيب نائب رئيس، هيمشي شركة وطنية، إنه رئيس هيجي من جنوب السودان. فأنا أقول إنه لابد إنه نشتغل من خلال شغلنا في شركة عشان نوحد أنفسنا، لأنه محطة بتاع الوحدة احتمال جاوزنا محطات كتير بدون ما نعرف. الجيران في الهلة ده أخوك وشقيق، الزول في شغل ده أخوك وأختك، الزول في دراسة ده أخوك وأختك. والمحطات ده لظروف الحرب في جنوب السودان بقى ما عندنا جيرة كويس، بقى مدارسنا ما فيه داخليات ثانويات وحتى جامعات. واخيرا مهل شغل اللي هو ممكن يجي بالواسطات. افتكر مؤسسه جيبو ممكن ده نصيحه انا بقدمه انه هيرجع حاجز مؤسسيه، لانه واحد من مشاكلنا ده النظام احنا ما دايرينه، بدنا نستعجل بدون ما يكون ده كفاءات. والليله الابن انجلو جاب كفاءه ما بيشان هو من روين ولا من ولاية الوحدة سابقا، هو في حاجات إضافية خلاه إنه يمشي الموقع ده، لأنه في ناس كتاب ممكن كانوا مرشحين في الموقع. فأنا أقول نحن لابد إنه نتخذ الموقع بتاع الشركة عشان نقدر نرجع
الوحدة القديم. صلاة الشكر وجبريل الكنيسة جاب لنا عيال من الكتاب المقدس عن 10 نفر شفاوا من يسوع، ولكن واحد هو رجع وأدى الشكر لله. فنحن جينا عشان نقول شكرا لله. On behalf راني بجال بير مدينة كي وما دي شولا رب مجوك رئيس طلاب باريان. The second point that I want to pass is that we حيث أعرب ممثل الطلاب عن سعادته بهذه المناسبة، مثمنا جهود المحتفى به في مساعدة رابطة الطلاب بالولاية، مستعرضا بعض التحديات التي تواجه الطلاب خاصة في هذه المرحلة. وناشد أعضاء حكومة الولاية إلى ضرورة دعم الطلاب. He offered a piece of land to the association, so it was a great gift, and we appreciate him on that occasion. When he's left, is a message to be sent to the rest of Paru, in particular members who are working at national and state level, to contribute in the construction of that plot. Actually, we are residing in different areas of this town. We are facing so much difficulties in terms of transport, and therefore we urge all the stakeholders as members of Panaru to construct that housing so that to facilitate the work of our association.
bil elwa dero kwane namade jamne te tarangani yam to